Chào mừng các bạn đến với thế giới dây dù của M Studio. Hôm nay chúng ta sẽ thực hiện dây khóa nút vuông. Nút vuông là nút 4 sợi, có nghĩa là chúng ta cần 4 đầu dây sống. Để thực hiện móc khóa như thế này, các bạn chuẩn bị cho tôi 2 đoạn dây, một đoạn 8 tấc, một đoạn 6 tấc. Đầu tiên, chúng ta sử dụng đoạn ngắn, luồn một đầu vào trong móc khóa, sau đó gập đôi để lấy cái điểm giữa. Sau đó các bạn tạo một cái nút đơn như thế này. Tiếp theo chúng ta dựng đứng cái nút đơn lên và tách nó ra như thế này. Sau đó lòn 2 ngón tay vào, cầm cái móc khóa kéo ngược lên như thế này. Trong quá trình thực hiện chúng ta lưu ý vẫn phải giữ cho 2 cái đầu dây còn lại nó bằng nhau. Chúng ta siết chặt để cố định cái vòng móc vào móc khóa. Đây chính là mô hình rắn. Do là mô hình rắn cho nên chúng ta có một cách làm khác, tuân theo sách vở như sau. Đầu tiên là gập đôi lại sợi dây như thế này. Sau đó lấy sợi dây bên phải làm thành một cái vòng lòn về phía bên trái như thế này. Tiếp theo lấy đầu dây bên trái chúng ta lòn dưới về đầu dây sống, rồi lòn lên trên, xỏ xiên xuống cái vòng vừa tạo ra như thế này. Sau khi siết chặt chúng ta cũng được một kết quả tương tự. Bây giờ là lúc sử dụng đoạn dây dài. Chúng ta gập đôi đoạn dây dài để lấy điểm giữa, đặt cái điểm giữa vào giữa cái nút rắn như thế này. Chúng ta gấp đầu dây ngắn bên trái qua bên phải, gấp đầu dây ngắn bên phải qua bên trái. Đối với dây này chúng ta sẽ lòn như sau. Đối với sợi dây này chúng ta sẽ lòn như sau. Như vậy chúng ta đã có được cái nút vuông đầu tiên. Chúng ta định hình nút vuông nhưng không siết chặt. Sau khi tách cái nút vuông ra thì chúng ta dùng 2 ngón tay giữ chặt 2 đầu dây xám. Sau đó lòn 2 ngón tay vào, lấy trung điểm của cái sợi dây dài và kéo lên như thế này. Chúng ta kéo sao cho cái chiều dài tổng thể đạt khoảng 15 cm.
Sau khi hiệu chỉnh cái chiều dài cho bằng nhau, chúng ta sẽ siết chặt cả 4 sợi. Các bạn lưu ý là phải siết thật chặt, nếu không thì nó sẽ bị xúc ra. Đến đây chúng ta mới xem là hoàn tất cái nút vuông đầu tiên. Chúng ta lựa một đầu dây sống, gấp lên trên cái sợi dây kế bên. Sợi dây kế bên chúng ta tiếp tục gấp lên trên sợi dây kế bên nữa. Và chúng ta cứ tiếp tục như vậy đến cái đầu dây cuối cùng thì chúng ta sẽ xỏ xuyên qua cái vòng. Các bạn lưu ý là chúng ta chỉ xỏ cái sợi dây cuối cùng trong 4 cái sợi dây mà thôi, như thế này. Sau đó chúng ta sẽ siết từng tự 4 sợi. Các bạn phải siết thật chặt. Từ cái nút vuông thứ hai trở đi thì mọi chuyện trở nên đơn giản hơn. Đây là phần việc dễ dàng nhưng tốn sức nhất trong quá trình thực hiện cái nút vuông này. Chúng ta tiếp tục thực hiện nút vuông tiếp theo. Chúng ta gấp cái sợi thứ nhất lên trên sợi thứ hai, sợi thứ hai lên trên sợi thứ ba, sợi thứ ba lên trên sợi thứ tư, và sợi thứ tư thì gấp xỏ xuyên qua cái vòng tạo thành bởi sợi thứ nhất.
Các bạn lưu ý là mỗi một sợi dây chỉ gấp một bên của nút vuông mà thôi. Nếu các bạn gấp như thế này là sai. Chúng ta phải gấp cái bên của nó như thế này mới đúng. Các bạn có thể chọn một đầu dây bất kỳ nào để bắt đầu. Không quan trọng cái sợi dây nào, miễn là các bạn gấp cùng bên với nó. Đừng gấp lộn bên. Nếu để ý các bạn sẽ thấy cái sợi dây xanh nó đi rích rắc như thế này. Sợi dây xám nó sẽ đi rích rắc như thế này. Cùng một bên. Mình vừa thực hiện sai việc chọn đầu dây. Đầu dây này không phải là đầu dây đúng. Tháo ra. Đây mới là đầu dây đúng. Một lưu ý nữa là nút vuông chúng ta thắt là có hai sợi xương ở giữa, cho nên nó sẽ to hơn. Nếu các bạn không có cái sợi xương thì nó sẽ nhỏ hơn. Và đồng thời nó có một cái khoảng hở giữa hai cái sợi cùng màu. Đây là do hai sợi xương nó chèn vào giữa gây ra.
Chúng ta tiếp tục thắt cho đến khi mà cái phần thắt đạt khoảng 1/3 cái chiều dài tổng thì chúng ta ngưng lại, tức là khoảng 5 cm. Sau khi kết thúc thì cái dây khóa móc vuông của chúng ta sẽ cong như thế này. Tiếp theo chúng ta sẽ bước sang công đoạn hoàn tất. Dùng kéo cắt bỏ đầu dây thừa, chừa lại từ 3 đến 4 ly. Sau đó dùng bật lửa hơi chải cái đầu dây. Lưu ý các bạn đừng để nó chảy lem sang các cái phần dây khác. Sau đó chúng ta ép tòe đầu. Khi nhựa cứng lại thì nó sẽ không có xúc ra nữa. Chúng ta tiếp tục thực hiện như vậy cho 3 đầu dây còn lại. Đây là hình ảnh của dây khóa sau khi hoàn thiện. Dây khóa nút vuông là dây khóa đẹp, hoài niệm và dễ thực hiện. Chỉ cần 2 đoạn dây và một ít kiên nhẫn, các bạn có thể làm được. Chúc các bạn thành công.